toàn thể bà con nhân dân phố Xuân Thượng. Trong không khí tưng bừng, phấn khởi, cả nước thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2017. Hôm nay, Ban công tác Mặt trận Tổ dân phố Xuân Thượng long trọng tổ chức ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc Tổ dân phố Xuân Thượng. Đây là dịp để toàn thể cán bộ, đảng viên và nhân dân trong khu phố ôn lại lịch sử truyền thống vẻ vang của Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, khơi dậy truyền thống yêu nước, đoàn kết nhằm phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, hội nhập quốc tế. Đồng thời xây dựng hệ thống chính trị từ cơ sở, trong sạch, vững mạnh, tăng cường hơn nữa sự gắn bó tình dân nghĩa đảng và xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới thành công. Với tinh thần đó, để chào mừng ngày hội đại đoàn kết hôm nay, kính mời các quý vị đại biểu khách quý cùng bà con nhân dân thưởng thức những tiết mục văn nghệ đặc sắc do chính những công dân của Tổ dân phố Xuân Thượng trình diễn như là lời chúc tặng cho ngày hội của chúng ta thành công tốt đẹp. Kính chúc các quý vị đại biểu cùng toàn thể bà con lời chúc sức khỏe, thành công và hạnh phúc. Kính thưa quý vị đại biểu, Bác Hồ kính yêu của chúng ta đã dạy: trong bầu trời không có gì quý bằng nhân dân, trong thế giới không có gì mạnh bằng sức mạnh đoàn kết của nhân dân. Mở đầu chương trình văn nghệ, kính mời quý vị cùng nghe những âm hưởng hào hùng của nhân dân thực hiện lời dạy đó của Bác với màn hát múa Những bông hoa đoàn kết, ca khúc qua sự thể hiện của Câu lạc bộ Văn nghệ Xuân Thượng. Xin kính mời quý vị cùng chào đón tiết mục mở đầu bằng một tràng pháo tay thật nồng nhiệt. Năm mươi tư cánh hoa, một bông hoa dầu tiên.
thành công, thành công đại thành công. Đoàn kết đại đoàn kết. Việt Nam vững bền. Nhân dân ta sắt son đang quang vinh vững lai. Bao hy sinh bao máu xương giành độc lập tự do. Đi đi lên đắp xây thì nguyên mới đẹp giàu. Muôn con tim vẫn hát vang vẫn thơ của bác Hồ. Đoàn kết đại đoàn kết. Thành công đại thành công. Đoàn kết đại đoàn kết. Việt Nam vững bền. Chơi cho vui.